Bạn nghĩ sự biến mất của Champa chỉ đơn giản là kết quả của một cuộc chiến giành đất? Sai lầm rồi. Đó thực chất là cuộc tái cơ cấu doanh nghiệp tàn khốc nhất lịch sử phong kiến do đích thân Tổng Giám đốc Minh Mạng chỉ đạo. Với tư duy của một admin server ám ảnh sự hoàn hảo, Minh Mạng coi chế độ tự trị của Champa là một bug lỗi hệ thống nghiêm trọng đe dọa sự ổn định của Đại Nam. Ông không cần thêm đất, ông cần sự đồng bộ hóa tuyệt đối. Lệnh được ban ra, xóa tên trên bản đồ, đổi họ của người dân, xóa bỏ mọi đặc quyền. Không phải là xâm lược, mà là format, định dạng, lại toàn bộ ổ cứng miền Nam. Một quyết định khiến người đời sau vừa nể phục tầm nhìn, vừa rùng mình vì sự lạnh lùng. Sự thật đằng sau chiến dịch thanh trừng này là gì? Hãy cùng Vũ trụ Đại Việt mở hồ sơ mật này ngay bây giờ. Hãy quay ngược dòng thời gian trở về năm 1832. Đứng trên đỉnh cao của kinh thành Huế, nhìn xuống bản đồ hình chữ S lúc bấy giờ, bạn sẽ thấy một Đại Nam đang ở thời kỳ cực thịnh về lãnh thổ, nhưng bên trong lòng nó lại đang ẩn chứa một lỗi hệ thống khiến vị vua quyền lực nhất triều Nguyễn mất ăn mất ngủ. Vị vua đó là Minh Mạng. Nếu so sánh với các CEO thời hiện đại, Minh Mạng không phải là kiểu lãnh đạo truyền cảm hứng hay mị dân. Ông là mẫu lãnh đạo theo trường phái vi quản lý và ám ảnh sự hoàn hảo tuyệt đối. Ông làm việc 14 tiếng một ngày, tự tay duyệt từng bản báo cáo, kiểm soát từng đồng ngân sách. Tư duy của ông rất rõ ràng. Một quốc gia muốn mạnh thì quyền lực phải tập trung về một mối. Admin server chỉ có thể là một người duy nhất, hoàng đế, không có ngoại lệ, không có vùng cấm. Thế nhưng, ngay giữa khúc ruột miền Trung vẫn tồn tại một ngoại lệ gai mắt kéo dài suốt nhiều thế kỷ. Đó là Thuận Thành Trấn, hay chúng ta quen gọi là Vương quốc Champa. Lúc này, Champa không còn là đế chế hùng mạnh với những tháp gạch chọc trời và hạm đội hải quân lừng lẫy như thời chế Bồng Nga nữa. Sau hàng trăm năm giao tranh và thua trận, họ đã bị thu hẹp lại chỉ còn là một vùng đất nhỏ bé, tương ứng với Ninh Thuận, Bình Thuận ngày nay. Họ chấp nhận làm chư hầu, nộp cống phẩm cho nhà Nguyễn để được tồn tại. Về danh nghĩa, họ thuộc lãnh thổ Việt Nam, nhưng về bản chất quản trị, họ vẫn hoạt động như một hệ điều hành song song. Họ có vua riêng, có luật pháp riêng, có quân đội riêng và giữ nguyên văn hóa tôn giáo của mình. Đối với vua Gia Long, cha của Minh Mạng, đây là một sự thỏa hiệp cần thiết để giữ yên lòng người mới quy thuận. Cụ Gia Long chấp nhận mô hình một quốc gia hai chế độ để tập trung lo chuyện Bắc Hà. Nhưng Minh Mạng thì khác. Ông là một người theo chủ nghĩa trung ương tập quyền cực đoan. Trong mắt ông, việc tồn tại một vương quốc trong lòng vương quốc là một lỗ hổng bảo mật không thể chấp nhận được. Nó giống như việc bạn đang cài đặt một phần mềm diệt virus toàn hệ thống, nhưng lại có một thư mục cứng đầu từ chối quyền truy cập. Sự khó chịu của Minh Mạng không chỉ đến từ sự khác biệt văn hóa. Nó đến từ nỗi lo an ninh quốc phòng. Một vùng đất tự trị nằm án ngữ ngay đường giao thông huyết mạch Bắc Nam, lại có quan hệ mập mờ với các thế lực bên ngoài, chính là một quả bom nổ chậm. Với tư duy của một nhà kiến tạo hệ thống, Minh Mạng biết rằng sớm muộn gì ông cũng phải nhấn nút format, định dạng lại vùng đất này. Ông muốn đồng bộ hóa tất cả, từ đơn vị hành chính, trang phục, tiếng nói cho đến phong tục tập quán. Ông muốn biến người Chăm thành người Kinh, biến Thuận Thành Trấn thành một tỉnh bình thường như Nghệ An hay Thanh Hóa. Và cơ hội đó, hay nói đúng hơn là cái cớ hoàn hảo, đã xuất hiện khi mâu thuẫn nội bộ trong hoàng gia Champa nổ ra. Những đấu đá tranh giành quyền lực nhỏ nhặt của giới quý tộc Chăm đã vô tình kích hoạt cơ chế tự vệ của cỗ máy cai trị khổng lồ mang tên Đại Nam. Minh Mạng không còn kiên nhẫn đứng nhìn nữa. Ông quyết định đã đến lúc phải thực hiện một cuộc sáp nhập cưỡng chế tàn khốc nhất lịch sử để xóa bỏ vĩnh viễn cái tên Champa trên bản đồ hành chính. Một lần mãi mãi, như một quy luật tàn khốc của chính trị. Khi người bảo trợ ngã xuống, kẻ được bảo trợ sẽ lâm nguy. Đối với vương quốc Champa, người bảo trợ ấy chính là tả quân Lê Văn Duyệt, tổng trấn Gia Định Thành. Hãy hình dung Lê Văn Duyệt như một bức tường lửa khổng lồ, ngăn cách sự can thiệp trực tiếp của triều đình Huế vào miền Nam. Ông là một vị tướng quyền uy, một công thần khai quốc mà ngay cả vua Minh Mạng cũng phải nể vài phần. Khi Lê Văn Duyệt còn sống, ông chủ trương chính sách mềm dẻo, dung hòa người Việt và người Chăm, cho phép Champa giữ lại chút hơi tàn của sự tự trị. Nhưng vào tháng 7 năm 1832, tả quân Lê Văn Duyệt qua đời. Cái chết của ông không chỉ là một đám tang quốc gia, mà là tiếng còi khai cuộc cho chiến dịch
thanh trừng của Minh Mạng. Ngay khi nắp quan tài của vị tổng trấn vừa đóng lại, Minh Mạng lập tức ra lệnh xóa bỏ chức tổng trấn, bãi bỏ Gia Định Thành. Ông chia miền Nam thành 6 tỉnh, Nam Kỳ Lục tỉnh và đặt trực tiếp dưới quyền cai trị của triều đình. Bức tường lửa đã mất và giờ đây không còn gì có thể che chắn cho Champa trước ánh nhìn sắc lạnh của vị vua ở Huế. Minh Mạng không lãng phí dù chỉ một giây. Ông lập tức triển khai nước cờ tằm ăn dâu. Đầu tiên, ông thay đổi bộ máy nhân sự. Những quan lại thân tín, mang tư tưởng cứng rắn được cử vào miền Nam với một mật lệnh duy nhất, nhất thể hóa. Cơ hội hay cái cớ đến ngay sau đó. Vua Champa lúc bấy giờ là Paul Faute, Nguyễn Văn Vĩnh, bị tố cáo là nhu nhược, không kiểm soát được dân chúng và có ý đồ không phục. Thực hư của những cáo buộc này đến nay vẫn là dấu hỏi lớn của lịch sử, nhưng với Minh Mạng, thế là quá đủ. Ông không cần bằng chứng pháp lý phức tạp, ông chỉ cần một lý do để kích hoạt lệnh trừng phạt. Một sắc dụ lạnh lùng được ban ra từ kinh thành Huế. Vua Chăm bị triệu hồi về Gia Định rồi bị bắt giam như một tội phạm. Ngay lập tức, quy chế Thuận Thành Trấn bị xóa sổ hoàn toàn. Vùng đất Ninh Thuận, Bình Thuận không còn là lãnh thổ của vương quốc Champa nữa, mà trở thành phủ Ninh Thuận thuộc tỉnh Bình Thuận của nước Đại Nam. Hãy tưởng tượng cú sốc của người dân Chăm lúc đó. Sáng hôm sau thức dậy, họ thấy vương triều hàng ngàn năm của mình bỗng dưng biến mất trên giấy tờ. Vua của họ bị bắt, quan lại của họ bị phế truất, và những vị quan cai trị mới người Việt bắt đầu xuất hiện, áp đặt luật lệ mới, thuế má mới và cả những phong tục mới. Đây không còn là sự sáp nhập từ từ nữa. Đây là một cú sốc phản vệ về văn hóa và chính trị. Minh Mạng đã chính thức nhấn nút delete đối với cái tên Champa. Nhưng ông không ngờ rằng hành động quyết liệt và có phần vội vã này đã vô tình kích hoạt một quả bom nổ chậm khác, dẫn đến cuộc nổi dậy đẫm máu và bi tráng nhất trong lịch sử Champa mà chúng ta sẽ thấy ở phần tiếp theo. Có một quy luật vật lý cũng đúng tuyệt đối trong chính trị. Lực nén càng mạnh, lực bật càng cao. Minh Mạng muốn nén người Chăm vào khuôn khổ Đại Nam ngay lập tức, và kết quả là ông đã nhận lại một cú nổ dây chuyền kinh hoàng. Năm 1834, khi sự uất ức đã chạm đỉnh, một thủ lĩnh người Chăm tên là Gia Thác Hoa, thầy Điền, đã đứng lên phất cờ khởi nghĩa. Đây không phải là một cuộc nổi loạn tự phát của nông dân. Đây là một cuộc thánh chiến, đúng nghĩa. Gia Thác Hoa không chỉ kêu gọi lòng yêu nước, ông kêu gọi cả thần linh. Người Chăm tin rằng họ đang chiến đấu để bảo vệ linh hồn của tổ tiên, bảo vệ những ngôi tháp thiêng trước sự xâm lấn của người Việt. Hãy tưởng tượng khung cảnh combat lúc bấy giờ. Quân đội triều đình Huế được trang bị súng thần công, kỷ luật thép, hành quân theo đội hình bài bản. Đối đầu với họ là những chiến binh Chăm thoát ẩn thoát hiện trong rừng núi, sử dụng lối đánh du kích, phục kích và cả những niềm tin tâm linh bí ẩn. Nhưng điều khiến Minh Mạng thực sự đau đầu không chỉ là Gia Thác Hoa. Cơn ác mộng của vị admin server này nằm ở chỗ. Hai con virus nguy hiểm nhất đã bắt tay nhau. Cuộc khởi nghĩa của người Chăm đã liên kết với cuộc binh biến của Lê Văn Khôi ở Gia Định. Một liên minh Nam Bắc, theo nghĩa miền Nam và Nam Trung Bộ, được hình thành, tạo thành thế gọng kìm kẹp chặt quân triều đình ở giữa. Lần đầu tiên, Minh Mạng cảm thấy ngai vàng của mình rung chuyển. Ông nhận ra rằng nếu không dập tắt ngọn lửa này ngay lập tức, toàn bộ phần lãnh thổ phía Nam, vựa lúa và cửa ngõ giao thương quan trọng nhất sẽ tách ra khỏi Đại Nam vĩnh viễn. Và khi một vị vua theo chủ nghĩa hoàn hảo nổi giận, hậu quả sẽ cực kỳ tàn khốc. Minh Mạng kích hoạt chế độ chiến tranh tổng lực. Ông không thương lượng, ông không chiêu an, mệnh lệnh được đưa ra cho các tướng lĩnh là tiễu trừ tận gốc. Hàng vạn quân tinh nhuệ từ Bắc Hà được điều vào. Những con voi chiến khổng lồ cày nát các buôn làng. Chiến thuật vườn không nhà trống được áp dụng triệt để nhằm cắt đứt nguồn lương thực của quân nổi dậy. Cuộc chiến diễn ra giằng co, đẫm máu và không khoan nhượng. Có những lúc quân Chăm đã chiếm lại được thành Bình Thuận, tưởng chừng như khôi phục được vương quốc. Nhưng trước sức mạnh áp đảo của cỗ máy chiến tranh Đại Nam, từng cứ điểm kháng chiến lần lượt thất thủ. Năm 1835, thủ lĩnh Gia Thác Hoa tử trận tại rừng sâu. Hy vọng cuối cùng của người Chăm vụt tắt. Nhưng cái giá phải trả cho chiến thắng này là quá đắt. Hàng ngàn người đã ngã xuống, ruộng đồng hoang tàn và mối thâm thù giữa hai dân tộc bị khắc sâu thêm một vết cắt đau đớn. Minh Mạng đã chiến thắng về mặt quân sự, nhưng liệu ông có thực sự chiến thắng trong việc thu phục nhân tâm?
Hay ông chỉ đang dùng bạo lực để đè nén một lò xo đang trực chờ bung ra lần nữa? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta cần tạm rời khỏi chiến trường khói lửa để bước vào phòng làm việc của Minh Mạng, dùng tư duy của năm 2026 để mổ xẻ não bộ của vị vua này, xem thực chất ông đang toan tính điều gì. Khoan đã, hãy tạm dừng hình ảnh chiến trường khốc liệt lại một chút. Trước khi chúng ta vội vã dán nhãn cho Minh Mạng là kẻ tàn bạo hay kẻ xâm lược, hãy thử một lần ngồi vào chiếc ghế rồng của ông vào năm 1832 để nhìn thế cục lúc đó. Bạn sẽ thấy quyết định xóa sổ Champa thực chất là một bài toán sinh tồn lạnh lùng, nhưng bắt buộc phải giải của một vị vua đang chịu áp lực tứ phía. Hãy bật bản đồ địa chính trị lên. Nước Đại Nam lúc đó có hình dáng như một chiếc đòn gánh dài và mỏng manh. Ở phía Tây, đế chế Xiêm La, Thái Lan đang trỗi dậy mạnh mẽ, liên tục nhòm ngó và kích động Campuchia quấy phá biên giới. Ở phía Đông là biển cả mênh mông, nơi tàu thuyền phương Tây bắt đầu lởn vởn. Trong bối cảnh đó, vùng tự trị Champa nằm ngay khúc ruột miền Trung giống như một cửa hậu cực kỳ nguy hiểm. Minh Mạng, với tư duy của một chuyên gia bảo mật hệ thống, hiểu rằng nếu Xiêm La tấn công từ phía Tây và kích động Champa nổi dậy từ bên trong, đất nước sẽ bị cắt làm đôi ngay lập tức. Đại Nam sẽ vỡ trận. Vì vậy, việc sáp nhập Champa không phải là để lấy thêm vài mẫu đất ruộng, vì đất Ninh Thuận vốn khô cằn, khó canh tác. Mục đích tối thượng là vá lỗi bảo mật. Minh Mạng muốn biến Đại Nam thành một khối bê tông đặc, không có khe hở, không có vùng đệm, không có ngoại lệ. Thứ hai, hãy nhìn vào tư duy quản trị. Champa vận hành theo mô hình Mandala, một mạng lưới lỏng lẻo các tiểu quốc. Trong khi đó, Minh Mạng đang xây dựng một nhà nước theo mô hình nho giáo trung ương tập quyền cực kỳ chặt chẽ. Hai hệ điều hành này hoàn toàn xung khắc và không thể tương thích. Minh Mạng là một người theo chủ nghĩa chuẩn hóa. Ông muốn cả nước phải dùng chung một loại thước đo, một loại lịch, một loại y phục và một bộ luật. Việc tồn tại một vương quốc Chăm với văn hóa, tôn giáo và luật lệ riêng ngay trong lòng đất nước là một sự lệch chuẩn mà ông không thể chịu đựng nổi. Đối với ông, sự đa dạng lúc này không phải là sức mạnh, mà là sự hỗn loạn. Ông đã chọn cách làm của một admin độc tài, khởi động lại cưỡng bức. Thay vì dung hòa, ông chọn cách xóa bỏ và cài đặt lại từ đầu. Ông ép người Chăm ăn mặc theo kiểu Việt, xây dựng làng xóm theo kiểu Việt, thậm chí đổi cả họ tên. Đó là một chính sách đồng hóa tàn khốc. Dưới góc nhìn nhân văn của năm 2026, hành động của Minh Mạng là vi phạm nhân quyền nghiêm trọng, là sự hủy diệt văn hóa đáng lên án. Nhưng dưới góc nhìn của một nhà cai trị thế kỷ 19, đó là cái giá phải trả để mua lấy sự thống nhất vĩnh cửu. Ông chấp nhận mang tiếng ác để đảm bảo rằng con cháu đời sau sẽ được thừa hưởng một dải non sông liền một dải, không còn nguy cơ bị chia cắt từ bên trong. Đó là sự tàn nhẫn của chính trị, một sự tàn nhẫn được tính toán kỹ lưỡng bằng lý trí chứ không phải bằng cảm xúc. Nhưng dù lý do có là gì đi nữa, thì hậu quả của nó vẫn là những bi kịch có thật. Và bi kịch đó đã lên đến đỉnh điểm khi những thành trì cuối cùng của người Chăm sụp đổ, dẫn đến một cái kết đầy ám ảnh mà chúng ta sắp chứng kiến năm 1835. Đó là con số định mệnh được khắc lên bia mộ của vương quốc Champa. Khi thủ lĩnh Jatakwa ngã xuống giữa rừng sâu cũng là lúc hy vọng cuối cùng của người Chăm vụt tắt. Nhưng Minh Mạng không dừng lại ở việc đánh bại một đội quân. Ông muốn đánh bại cả một ý chí. Ông muốn đảm bảo rằng từ nay về sau sẽ không bao giờ có một vương quốc Champa nào được phép hồi sinh trong tâm trí người dân nữa. Một mệnh lệnh thanh trừng, tàn khốc được ban ra. Những người thuộc dòng dõi hoàng tộc Chăm, những người từng nắm giữ quyền lực cũ, lần lượt bị truy lùng gắt gao. Vua Chăm Po Phao The, người từng đứng đầu một vương quốc, phải chịu một cái chết tức tưởi và tủi nhục. Nhưng nỗi đau thể xác chưa là gì so với nỗi đau tinh thần. Minh Mạng ra lệnh tịch thu toàn bộ ấn tín, sắc phong và gia phả của hoàng tộc Chăm. Những biểu tượng quyền lực tồn tại hàng ngàn năm bị nung chảy hoặc đốt bỏ. Đó là hành động xóa bộ nhớ, triệt để nhất. Chưa hết, Minh Mạng thực hiện chính sách cải tạo văn hóa, cưỡng bức. Người Chăm bị buộc phải thay đổi phong tục tập quán. Họ phải ăn mặc theo kiểu người Việt, để tóc theo kiểu người Việt. Những ngôi đền tháp linh thiêng, trái tim của tín ngưỡng Champa, bị bỏ hoang lạnh lẽo, không còn ai dám đến thờ cúng công khai. Tiếng trống Paranưng, tiếng kèn Saranai, trầm buồn chỉ còn dám vang lên trong những đêm khuya thanh vắng.
giấu kín sau những vách nhà tranh. Hàng vạn người Chăm vì không chịu nổi sự áp bức và nỗi đau mất nước đã phải gạt nước mắt rời bỏ quê hương. Họ tạo nên cuộc di cư lớn nhất lịch sử dân tộc này, băng qua rừng rậm để sang Campuchia lánh nạn, tạo nên cộng đồng người Chăm lưu vong tại Kampong Cham ngày nay. Những người ở lại thì phải chấp nhận sống khép mình, giấu đi thân phận vương giả ngày xưa để hòa tan vào dòng chảy của người Việt. Trên bản đồ hành chính của Đại Nam lúc bấy giờ, cái tên Thuận Thành Trấn chính thức biến mất, không còn một dấu vết. Thay vào đó là phủ Ninh Thuận. Minh Mạng đã hoàn thành mục tiêu của mình. Ông đã vá xong lỗ hổng bảo mật cuối cùng. Bản đồ nước Việt Nam liền một dải, thống nhất từ ải Nam Quang đến mũi Cà Mau, một hệ thống chính trị đồng nhất tuyệt đối dưới quyền trượng của Hoàng đế. Nhìn vào kết quả, Minh Mạng là một nhà kiến tạo vĩ đại. Ông đã tạo ra một quốc gia vững chắc, chấm dứt tình trạng cát cứ kéo dài nhiều thế kỷ. Nhưng nhìn vào cái giá phải trả, đó là nước mắt và máu của cả một nền văn minh rực rỡ. Những tháp Chăm đứng trơ trọi giữa nắng gió miền Trung ngày nay chính là những nhân chứng câm lặng cho cuộc sáp nhập bi tráng ấy. Chúng đứng đó, u uất và kiêu hãnh, nhắc nhở chúng ta về một thời vàng son đã bị chôn vùi dưới gót giày của lịch sử. Vậy cuối cùng, chúng ta thế hệ con cháu của năm 2026 nên nhìn nhận sự kiện này như thế nào? Là biết ơn sự thống nhất hay xót xa cho sự hủy diệt? Khép lại trang sử năm 1835, chúng ta thấy một sự thật trần trụi. Sự thống nhất nào cũng có cái giá của nó. Và cái giá của bản đồ hình chữ S trọn vẹn ngày hôm nay chính là sự biến mất của một vương quốc từng hùng bá một phương. Minh Mạng, với bàn tay sắt bọc nhung, đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử của mình. Ông đã vá xong mọi lỗ hổng, biến Đại Nam thành một cường quốc khu vực thời bấy giờ. Ông đã chứng minh một tư duy vượt thời đại. Một quốc gia muốn hùng mạnh thì không thể bị chia rẽ từ bên trong. Sự quyết liệt, thậm chí là tàn nhẫn của ông đã đặt nền móng cho một hệ thống hành chính thống nhất mà chúng ta vẫn đang thừa hưởng di sản đó đến tận năm 2026. Nhưng lịch sử luôn công bằng. Minh Mạng có thể xóa sổ cái tên Champa trên giấy tờ, có thể đập bỏ cung điện, nhưng ông không thể xóa sổ linh hồn của một dân tộc. Hãy nhìn xem, ngày hôm nay, văn hóa Champa vẫn sống mãnh liệt ngay trong lòng văn hóa Việt. Những ngôi tháp gạch nung bí ẩn vẫn đứng sừng sững thách thức thời gian, trở thành biểu tượng du lịch quốc gia. Điệu múa Apsara uyển chuyển, tiếng kèn Saranai Gia Diết đã trở thành một phần không thể thiếu trong bản hòa ca của 54 dân tộc anh em. Dòng máu Chăm không hề biến mất, nó đã hòa vào dòng máu Việt. Rất nhiều người trong chúng ta, những người đang ngồi xem video này, có thể đang mang trong mình một phần gen của những chiến binh Chăm kiêu hãnh năm xưa mà không hề hay biết. Cuộc sáp nhập đau thương năm xưa cuối cùng đã tạo ra một sự cộng hưởng vĩ đại. Chúng ta không còn là Đại Nam hay Champa nữa, chúng ta là Việt Nam. Bài học mà Minh Mạng để lại cho thế hệ Gen Z chúng ta là gì? Đó là bài học về sự thống nhất trong đa dạng. Chúng ta hiểu rằng sức mạnh của một quốc gia không nằm ở việc ép buộc tất cả phải giống nhau, như đúc, mà nằm ở việc tôn trọng sự khác biệt để cùng hướng về một mục tiêu chung. Lịch sử không có chữ nếu. Chúng ta không thể quay ngược thời gian để thay đổi quyết định của Minh Mạng. Nhưng chúng ta có thể chọn thái độ của ngày hôm nay. Thay vì khơi lại hận thù, hãy nhìn vào những di sản văn hóa tuyệt đẹp mà người Chăm đã đóng góp để thấy trân trọng hơn hai chữ đồng bào. Còn bạn? Sau khi lật lại toàn bộ hồ sơ mật này, bạn đánh giá thế nào về hành động của vua Minh Mạng? Đó là sự tàn bạo cần phải lên án hay là một tầm nhìn chiến lược vĩ đại bắt buộc phải làm? Hãy để lại một dòng bình luận, một quan điểm công tâm nhất để chúng ta cùng check ver lịch sử nhé. Đừng quên bấm nút đăng ký và rung chuông để cùng Vũ trụ Đại Việt giải mã những bí ẩn tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.